Notebook LM có tính năng tạo bảng dữ liệu, giúp bạn tổ chức và phân tích thông tin từ các nguồn của mình theo định dạng có cấu trúc, sau đó xuất thành bảng Google Sheets nhanh chóng. Chúng ta chuẩn bị thông tin muốn chuyển sang dạng bảng, sau đó tại Notebook LM, bạn tạo ghi chú mới. Chọn nguồn làm dữ liệu tùy theo dữ liệu bạn đang có là gì. Lúc này, bạn sẽ thấy nội dung tóm tắt từ thông tin mà chúng ta tải lên. Nhìn sang bên cạnh, nhấn vào biểu tượng mũi tên tại tính năng bảng dữ liệu để tiến hành chỉnh và tạo. Chúng ta sẽ nhập lệnh yêu cầu tạo bảng với ngôn ngữ nào, mục đích của việc tạo bảng là gì, đối tượng xem bảng nếu có, rồi nhấn nút chèn ở bên dưới. Chờ vài phút để Notebook LM tiến hành chuyển nội dung thành bảng theo yêu cầu của bạn. Đây là bảng dữ liệu tạo trên Notebook LM từ nội dung đơn giản mà chúng ta cung cấp. Nhấn vào biểu tượng 3 chấm để xuất sang Google Sheets.